Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay thì mình chia sẻ với các bạn một món ăn rất là ngon mà mình vừa mới phát hiện ra thôi. Đó chính là bánh tráng nhúng trộn. Thực sự thì mình cũng không thể ngờ được rằng là bánh tráng lại có thể làm được ngon tới như thế này. Món này ăn thì mình thấy nó gần giống với pad Thái nổi tiếng của Thái Lan vậy, thậm chí còn ngon hơn nữa. Từng sợi bánh tráng dai dai kết hợp với nước sốt chua cay ăn rất là đưa miệng luôn. Với món này chúng ta có thể làm ăn vặt hoặc ăn kèm như một món nộm gỏi ở trong mâm cỗ. Và cách làm như thế nào thì các bạn hãy vào bếp với mình nhé. Đầu tiên thì đây là những nguyên liệu mình chuẩn bị cho món ăn ngày hôm nay. Và mình sẽ sơ chế các cái nguyên liệu đi kèm trước nhé. Hành tím thì mình chuẩn bị nhiều một chút để làm hành phi. Các bạn hãy thái mỏng và dọc cái thân củ hành ra như thế này thì khi phi lên sẽ ngon và giòn hơn. Tiếp theo là một vài cây hành lá, mình bỏ cái phần gốc đi. Sau đó thì thái nhỏ. Một lát nữa cái này mình để dùng làm dầu hành. Tiếp theo là xoài. Thì khi mua ở chợ thì mình bảo người bán cho mình cái loại xoài chua. Tuy nhiên thì không phải là dạng chua lét đâu nha. Nó là cái vị chua ngọt. Loại này người ta cũng thường hay dùng để làm bánh tráng trộn đó. Lấy cây bào sợi dài ra. Mình chỉ làm một nửa quả thôi nhé. Nếu mà các bạn thích thì có thể làm hết một quả cũng được. Tiếp theo là rau răm, một cái nguyên liệu rất là quan trọng để tạo cái mùi thơm đặc trưng. Mình cắt khúc khoảng 1 cm. Nếu ăn cay thì có thể thêm vào một vài lát ớt để cho màu đẹp hơn. Bây giờ thì mình đi phi hành nhé. Để cho hành phi được giòn ngon và vàng đều hơn thì mình thêm vào một chút bột chiên giòn hoặc là bột bắp đều được. Trộn đều lên. Khi dầu sôi rồi thì mình sẽ thả hành vào phi nhé. Lúc này thì các bạn hạ nhỏ lửa xuống để cho hành được từ từ vàng đều hơn. Phi cho tới khi hành hoe hoe vàng là các bạn có thể đổ ra được rồi nhé. Vì hành sẽ còn tiếp tục vàng thêm khi mà cho ra ngoài. Đó, rất là giòn luôn. Lúc này dầu còn đang nóng thì mình sẽ đổ vài thìa vào trong bát hành để làm mỡ hành. Tiếp theo thì mình đi pha cái phần nước sốt chua cay để trộn nhé. Đầu tiên mình thêm vào 1 thìa canh nước mắm, nửa thìa canh muối hảo hảo. Nếu không có muối hảo hảo thì các bạn thay bằng 1 thìa cà phê muối tinh, bởi vì là muối tinh thì sẽ mặn hơn. Tiếp theo mình thêm vào 3 thìa canh đường, 2 thìa canh tương ớt, sa tế tôm mình thêm vào 2 thìa cà phê. Nếu muốn ăn cay hơn thì các bạn có thể cho thêm vào ớt bột. Để tạo vị chua thì mình dùng ở đây là quả quất hay còn gọi là trái tắc để cho nó thơm nhé. Mình thêm vào 3 thìa canh. Để không bị mặn gắt thì mình sẽ thêm vào 2 thìa canh nước lọc. Phần sốt này rất là quan trọng vì quyết định cái hương vị của món ăn. Mình đã căn chỉnh rất là chuẩn để có thể chia sẻ được tới các bạn. Cuối cùng là bánh tráng thì các bạn phải sử dụng cái loại bánh tráng trắng chứ không phải là bánh đa nem nhé. Và hãng mình sử dụng đó chính là Safoco với khối lượng là 200g. Hãng này có bánh tráng rất là dày và đẹp. Tuy nhiên thì các bạn đều có thể sử dụng các cái loại bánh tráng khác tương tự. Mình chuẩn bị sẵn một cái bát nước lọc hoặc là nước đun sôi để nguội để nhúng bánh tráng. Bây giờ mình xếp 6 tờ bánh tráng lại thành một chập để nhúng nhé. Nếu mà bánh tráng của các bạn sử dụng nó mỏng hơn thì có thể xếp khoảng 8 đến 10 tờ cũng được. Và mình nhúng trong nước khoảng 30 giây nha. Xong thì mình cho sang một cái thớt và ép hết cái không khí ở bên trong ra nhé. Mình để đó khoảng 3 phút để cho bánh tráng ngấm nước và mềm ra. Mình nhúng thêm một xấp nữa cho nhanh. Sau 3 phút thì các bạn không cắt luôn nhé, mà hãy bóc cái xấp bánh tráng lên để một lát nữa khi cắt sợi nó không bị dính xuống thớt. Xong thì dùng dao cắt thành những cái sợi đều giống như là sợi phở đó. Đó, không bị dính một chút nào luôn. Từng cái sợi bánh tráng rất là dai và ngon. Ngon hơn sợi phở nhiều nha các bạn. Để cho các sợi bánh tráng không bị dính vào nhau thì các bạn hãy trộn luôn một chút dầu hành vào. Đó, xong thì vừa trộn vừa tách đều ra như thế này
thì từng sợi sẽ tơi ra ngay. Và cứ tiếp tục làm như vậy cho tới hết thôi. Cái công đoạn này thì nó hơi lâu một chút. Và với tổng 200g bánh tráng thì mình cắt ra được một đĩa như thế này nhá. Xong xuôi hết rồi, bây giờ thì mình sẽ đem đi trộn thôi. Cho vào trong một chiếc tô lớn. Mình trộn trước riêng về bánh tráng khoảng vài thìa nước sốt để cho nó ngấm. Sau đó thì mình cho tất cả các nguyên liệu còn lại vào. Xoài này, thịt heo khô, các bạn có thể thay bằng khô gà hoặc khô bò đều ngon. Rau răm và ớt, hành phi. Đổ nốt cái phần dầu hành còn lại vào. Cuối cùng thì rưới sốt lên. Các bạn hãy rưới sốt từ từ để nêm nếm dần theo khẩu vị của mình nhé. Mình ăn thử một chút thì thấy như thế này là vừa miệng rồi. Nước sốt của mình vẫn còn khoảng 2 thìa canh. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món bánh tráng nhúng trộn chua cay. Bánh tráng trộn kiểu này ngon hơn rất nhiều so với món bánh tráng trộn thông thường nha. Từng sợi bánh tráng nó có cái độ dai, ăn rất là ngon và lại không bị dính cục cục lại. Cái phần nước sốt chua cay thì rất là thơm và đậm vị. Món này ăn mình cảm giác nó giống như pad thái của Thái Lan vậy đó. Nhưng mà cái hương vị thì mình thấy nó lại còn ngon hơn. Các bạn nhất định là phải làm thử cái món này tại nhà nhé. Hoặc là có thể tăng cái lượng xoài lên, làm như một món nộm hoặc gỏi ăn trong các cái mâm cỗ hoặc là mâm cơm hàng ngày. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.